Đây giới thiệu đây đường qua sưng của cầu Lãnh nha cả nhà, rất là đẹp, mình đi quay cho cả nhà mình xem nha. Đây là đường qua sưng của cầu Lãnh nha cả nhà, ở cầu Lãnh rất là đẹp, mình quay cho cả nhà cùng xem nha. Cả nhà có thích cho mình một like, một chia sẻ và một bình luận bên dưới nha cả nhà, và nhớ DK cho mình nha, nhớ đăng ký kênh cho mình nha cả nhà. Cảm ơn cả nhà rất nhiều, chúc cả nhà nhiều sức khỏe, chúc năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý, hạnh phúc bên gia đình nha, buôn bán phát tài phát lộc. Rồi let's go, theo chân mình để mình quay cho cả nhà cùng xem nha. Rất là đẹp, hoa sưng à. Rất là đẹp nha, nha. Đi hết vòng cho cái nhà mình xếp nha. Nhà rất là đẹp nha nha. Rất là đẹp đó nha. Rất đẹp đó nha. Cảnh quá đẹp luôn nha. Đây có khăn, đây thì dệt. Đây là bánh. Đẹp luôn cả nhà. Đây là khăn rằn cả nhà. Đây, khăn rằn rất đẹp nha. Rằng
xíu nữa nha. Đấy, xíu rất là đẹp luôn. Xíu đẹp nha, xíu rất là đẹp. Này thúng bánh tét luôn. Rất là đẹp nha cả nhà. Mấy con rồng cả nhà. Năm nay là năm con rồng. Rồi xin chào cả nhà nha, xin chào cả nhà, một năm mới đầy an khang thịnh vượng, vạn sự như ý nha cả nhà, bye bye. Nhà hoa lan rất là đẹp cả nhà. Lan rất là đẹp. Bên này cây cây nhãn gì đó nha. Đó là nguyên gốc gốc lan luôn. Lan lan hồ điệp nha nha. Hai gốc lan rất là đẹp. Đẹp nha. Con xíu gì cả nhà, đẹp đó nha.
Này một xíu thôi vậy cả nhà. Một xíu cùng bài. Này có rổ lan luôn. Rất đẹp. Nó màu sen quà rất là đẹp đó nha, nguyên cái cây nè lên nè đẹp không. Đẹp nha nha, lan đẹp nha. Đẹp nha nha, rất là đẹp, mặt trời chói nha mắt mình. Nó chá mắt à, cái nhà mời cái nhà cùng xem nha. Rồi mình đã quay tới đây kết thúc và xin cả nhà cùng xem. Và có yêu thích mình, có yêu thích video này cho mình một like, một chia sẻ, một bình luận bên dưới nha cả nhà. Và nhớ đăng ký kênh cho mình nha, để ủng hộ mình, để cho kênh mình phát triển nha cả nhà. Kênh mình không phát triển. Rồi, chúc cả nhà nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui trong cuộc sống nha. Chúc một năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý nha. Hạnh phúc bên gia đình. Bye bye.